pha cái gì vậy con? Dạ, con đang xay cà phê caramel muối đá xay. Ồ, nó sẽ ai uống vậy? Dạ, Thanh. Ok. Kính chào kính chào quý khán giả. Mới có 7 giờ sáng thôi, nhưng mà thường thì mình lên đây là lúc nào cũng vậy á. Ở nhà đi làm, bước ra khỏi nhà là khoảng 6 giờ rưỡi. Mình tại vì cái khu từ nhà mình mà sang tới bên công ty là kẹt xe kinh khủng. Chính như vậy cho nên là lúc nào mình cũng đi từ rất sớm, 6 rưỡi là mình xuất phát khỏi nhà, là thậm chí sớm hơn chút xíu. Ở cái đường Huỳnh Tấn Phát đông lắm, kẹt xe dữ dội lắm. Và chính vì vậy cho nên mình có mặt ở đây khoảng hơn 7 giờ chút xíu. Đó, mình cũng tới giờ này mình tưởng mình sớm rồi, nhưng mà vẫn thua các bạn trẻ pha chế của mình. Hôm nay là ngày 4 tháng 11 năm ngày 4 tháng 12 năm 2020, xin lỗi quý vị các bạn. Rồi, ok. Đó, một cái ngày làm việc của mình ngày nào cũng như ngày nấy. Buổi sáng là sáng sớm là cứ từ 6 giờ rưỡi là xuất phát lên tới đây, rồi cái là kêu ly sữa tươi bỏ cà phê, đọc tờ báo, rồi chút xíu nữa thì có ngồi nói chuyện với anh Sơn một chút, bàn một số công việc, rồi là 9 giờ. Rồi 9 giờ là bắt đầu họp liên tục, rồi tới trưa nghỉ ăn trưa. Cái lịch trình của mình, cái lịch trình làm việc một ngày của mình nó chán phèo vậy đó bà con. Nhưng ngoại trừ là những cái ngày mà mình đi công tác, những ngày đi công tác để quay các cái chương trình như là Tiếng Rao và sắp tới đây là Show Diễn Cuộc Đời thì những cái ngày đó mới thú vị. Chứ còn bình thường thì ngày làm việc mình nói vậy đó, cứ lặp đi lặp lại chán lắm. Rồi hôm nay thì mình thấy trời hôm nay bắt đầu trở lạnh rồi, se lạnh, chắc là trời bắt đầu vào lập đông. Thưa quý vị các bạn, hôm nay ngày 4 tháng 12 thì có lẽ là quý vị các bạn cũng nhớ ha, là ngày 6 tháng 12 năm 2020 thì sẽ là ngày chính thức ghi hình tập đầu tiên của chương trình Show Diễn Cuộc Đời với chú Hai Liêm đàn thau tại Phà Cùng Khương ở Cần Thơ. Và kính thưa quý vị các bạn thân mến, thì mấy hôm nay mình với lại ban tổ chức, đặc biệt là bạn Nga Xoài Chua, thì cũng đang ráo riết để kêu gọi thông tin đến quý mạnh thường quân. Với chương trình Tiếng Rao 4.0 thì quý mạnh thường quân đồng hành với lại Tiếng Rao 4.0 rất là đông đảo. Và chính vì vậy cho nên là mình cũng mong rằng quý mạnh thường quân mà đã đồng hành với Tiếng Rao thì quý mạnh thường quân lại tiếp tục đồng hành với Show Diễn Cuộc Đời. Bởi vì cái Show Diễn Cuộc Đời này thì cái nhân vật cũng giống như Tiếng Rao vậy, chỉ có điều là họ là những người hát rong, và đương nhiên là họ không phải trường hợp nào họ cũng khiếm khuyết cơ thể giống như bị khiếm thị hoặc là khuyết tật, không phải như vậy. Mà đó là những cái con người có thể là có những người khiếm thị giống như chú Hai Liêm hoặc là một vài người bạn người khuyết tật, nhưng mà cái đam mê của họ với cái âm nhạc và đam mê được một lần có một cái show diễn của cuộc đời của mình nó lớn lao lắm. Và đương nhiên đằng sau đó là những câu chuyện đời, những câu chuyện về tình đời, về tình người, và những câu chuyện cuộc sống của họ, nó còn nhiều điều để kể lắm đó. Giống như cái trường hợp của chú Hai Liêm vậy, thì thật sự thì chắc là mình cũng xin kể lại một chút xíu cho bà con, những quý khán giả nào mà không xem, chưa xem được các cái video của Colorman trước đó. Thì chú Hai Liêm năm nay 71, chú năm nay 71 tuổi, và chú đã có hơn 50 năm, khoảng 50 mấy năm là chú coi như là du mục với một cái đàn thau do chú tự chế. Phải nói cái đàn thau này độc đáo vô cùng. Và cứ vậy 50 mấy năm trời, hơn nửa thế kỷ, chú cứ qua lại trên cái dòng sông Hậu ở bến phà Cồn Khương, từ phía bên Cần Thơ đưa khách sang bên phía Vĩnh Long, cứ vậy 50 mấy năm trời. Vợ chú thì năm nay cũng 60 mấy, nhỏ hơn chú ít tuổi, và vợ chú đang bị tiểu đường, rồi rất nhiều bệnh khác nhau. Đó, còn riêng chú thì tình trạng sức khỏe của chú thì chú thấy chú cũng vẫn còn tỉnh, vui vẻ, hài hước lắm. Đó, nhưng mà hôm trước mình xuống thì cũng nghe chú chia sẻ là chú hai vợ chồng chú đang dính một cục nợ khá lớn, khoảng 70 triệu. Thì trong khuôn khổ của chương trình thì tụi mình đã cố gắng tổ chức một cái chương trình thật sự là nghiêm túc cho chú, và
chương trình, chi phí sản xuất của chương trình cũng có dành cho chú một phần quà là khoảng 5 triệu. Đó. Nếu như Tiếng Rao chỉ có 3 triệu thì cái chương trình này một tập thì ban tổ chức, tức là cái chương trình của mình sẽ tặng cho chú 5 triệu. Mình cũng không có kỳ vọng gì nhiều quá đó. Mình nghĩ là một tập như vậy nếu mà giúp cho được các nhân vật của mình á, các nhân vật của show diễn cuộc đời mà một người có một cái chương trình đứng lên sân khấu một lần thì cái đó mình nghĩ đó là cái hạnh phúc lớn nhất. Rồi kế đó nữa là được bà con ủng hộ cho những cái nhân vật này đâu đó khoảng chừng 20 triệu thôi là mình thấy vui rồi. Nhưng mà với trường hợp của chú thì thực sự mình cũng đang rất là lo, tại vì nếu mà trong cái buổi mà biểu diễn của chú mà hơn 100 khán giả đến tham gia rồi xong rồi tùy tâm cho chú bao nhiêu cho, mình không biết là số tiền nó có lên được tới 20 triệu hay không, mình cũng chưa biết. Đó. Mấy hôm nay cũng chỉ có cái đó là cái mà lo lắng nhất. Rồi cái phần thứ hai nữa là tổ chức cái chương trình cho chú ở trên cái phà, trên một cái tàu du lịch Vạn Phát của Vạn Phát Riverside, thì mọi thứ coi như cũng đang rất là lo. Tại vì nó khác với sân khấu lắm, nó khác với những cái sân khấu mà trong phim trường lắm. Cho nên cái việc kiểm soát âm thanh rồi này nọ, ánh sáng và tất cả mọi thứ cũng đang rất là mình cũng nói chung là lo. Còn có 2 ngày nữa thôi, khoảng 4-8 tiếng đồng hồ nữa thôi. Và không biết bây giờ bạn sáng nay thì có cái cuộc gặp Nga Xoài Chua, chắc cũng xin cập nhật với quý vị khán giả là ngày hôm qua thì nghe Nga Xoài Chua có báo cáo là hình như là đâu đó cũng thật sự là bà con quý bà con cô bác gần xa Mạnh Thường Quân. Ngày hôm qua, sáng hôm qua, trưa hôm qua thì Nga Xoài Chua có báo mình là đã nhận được đó khoảng cũng gần 20 triệu rồi, tiền quyên góp của bà con, nghe cũng mừng hết sức. Rồi giờ thì mình cũng xin quay cái video này để cảm ơn quý bà con cô bác Mạnh Thường Quân trước. Với lại cũng muốn cập nhật một số cái thông tin của chương trình show diễn cuộc đời vào ngày 19 giờ vào lúc 19 giờ tối Chủ nhật này, ngày 6 tháng 12 năm 2020 tại Cần Thơ. Dạ rồi, bây giờ thì comment sẽ gọi cho Nga Xoài Chua xem em nó ở đâu. Sáng nay thì em nó lên để trình mình mấy cái vé mời đó. Mình sẽ phát ra khoảng như 120 vé mời. Dạ. Dạ anh đâu ạ? Ủa em lên chưa? Dạ em lên rồi, em mới lên ạ. Em ngồi đâu vậy? Bên Điền Quân hay bên Coleman vậy? Dạ em bên Điền Quân. Phải chạy qua đây đi. Xong chưa? Tổng hợp Dạ, được dạ. bao nhiêu Mạnh Thường Quân được tới giờ này được bao nhiêu đóng để gửi về để giúp cho chú Hai được nhiêu rồi, với lại mấy cái vé mời đó đưa anh qua coi cái vé mời sao nha. Dạ để em chạy qua. Nhanh em đang Dạ. quay nè, khán giả chờ. Dạ. Thì cũng xin chia sẻ với quý khán giả là vì cái tàu du lịch Vạn Phát này nó có khoảng ở một tầng, có 2 tầng, nhưng mà mình thì cái tầng ở trên mình dành để biểu diễn. Thì sau cái video này mình cũng sẽ chia sẻ tiếp một cái video nữa là cái tàu Vạn Phát nó như thế nào, đó, cái tàu du lịch nó như thế nào để bà con xem, đó bà con biết. Nhưng mà một tầng vậy có 100 khách à, thì bây giờ mình cứ phát ra 120 vé miễn phí. Đó thì bà con, một số bà con đã đăng ký qua mạng rồi. Nghe nói ngày hôm qua là đăng ký tới 90 mấy vé rồi. Đó, như vậy mình còn có khoảng 30 vé nữa rồi. Quý bà con cô bác nào muốn xem cái này á, ủng hộ cho chú Hai thì bà con đăng ký tiếp nha. Dạ. Rồi chào Xoài Chua. Dạ Sáng em chưa? coi cái vé. Dạ em chưa. Chưa hả? Dạ. Đây gì? Đây là vé mời Dạ, đây. cái vé. Rồi cái vé gì mà tiết kiệm như nè. Làm cái vé bé xíu nè bà con. Dạ. Tại em thấy người ta hay xài kích thước này á. Kích thước này hả? Dạ. Nên bự ra một chút. Dạ. Đây bà con cô bác, đây là các cái vé mời của show diễn cuộc đời nè. Cũng rất là cute ha. Nhìn dễ thương. Đó, nói chung là nhìn cũng hơi cute một chút xíu nhưng mà Dạ, chắc mốt bự ra cho các cô chú dễ đọc. Chữ này chữ hơi nhỏ. Nhà tài trợ là Coleman Food Mart với Coleman Fashion nhỏ xíu à. Làm gấp đôi này đi, làm gấp đôi này bự lên. Dạ. Đây cái gì các bạn. Ở đây tổng cộng nhiêu vé đây? Dạ chỗ này là em làm 150 vé để phòng hờ. Còn thực ra là mình chỉ có 120 chỗ thôi.
chắc in ra luôn khoảng 200 đi. Nếu mà ở trên sân ở tầng trên thì mình biểu diễn, tầng dưới mình chắc mình bắt một cái tivi lớn. Dạ. Mình làm cái màn hình là mấy cái màn hình lớn để người ta dưới người ta cũng có thể coi trực tiếp được. Dạ, để em nói chị Trang sắp Chứ xếp. nếu bây giờ mà khán giả họ đến đông quá thì sao? Phải ra địa phương nữa. Chắc là phải cho thêm mấy chục vé cho bà con mà hay đi phà. Hay đi phà chú á. Dạ. Cho nên họ đi lên nó coi. Trước giờ họ coi, họ ngồi thấy chú ngồi trên đó chú đàn rất là thì họ thấy bình thường. Nhưng mà bữa nay lên trên cái sân khấu của show diễn cuộc đời thì chắc chắn cái giá nó sẽ rất khác. Anh có một cô ở Mỹ Tho á, bữa cô tâm sự với em là khoảng 13 năm trước là cô đi cái phà mà ngày xưa chú đi á, là cô hay qua đó thì cô gặp chú, cái chú đàn, xong rồi lúc đó là cô mắc cái gì, cô ý là cô không có tiền mà hết tiền trong người luôn, cô còn có 5.000 à, cái cô cho chú 5.000 mà cô cứ dây dứt mãi, cô nói vậy. Xong rồi hồi đó cô cũng hay đi cái phà đó nhưng mà tự dưng sau đó thì không gặp nữa, không gặp chú Hai nữa, là hình như là sau này chú Hai đổi sang cái phà bên này, phà Cồn Khương á, là cô không gặp chú 13 năm rồi. Cô nói là cứ tưởng là chú mất rồi cơ, nhưng mà tại thấy anh quay lên á thì mới nhận ra là ngày vậy xưa. Dạ. Xong rồi cô nói là nhất định cô sẽ tới xem của Mỹ Tho lận. Hay quá. Đó, quý vị các bạn thấy không, có những cái câu chuyện, có những cái con người lướt qua cuộc đời của chúng ta mà sau đó mình làm cho mình rất áy náy, tại vì tại thời điểm lúc đó mình không giúp được người ta. Thì đó cái câu chuyện mà bạn Nga Xoài Chua mới vừa kể là cũng là một cái ví dụ như vậy. Và mình cũng tin chắc rằng ở Cần Thơ này sẽ có rất nhiều người biết chú Hai nè, và Vĩnh Long cũng rất nhiều người biết chú Hai. Tại những người nào đã có đi qua lại bên cũ chỗ Cồn Khương là chắc chắn sẽ biết chú. Vậy thì quý vị và các bạn còn chần chờ gì nữa, hãy điền form đăng ký trên cái fanpage của Colorman nha, có cái form đăng ký để nhận vé, hoặc là quý bà con cô bác có thể gọi điện thoại cho Nga Xoài Chua để đặt vé. Thì hiện tại bây giờ thì như 90 người, hơn 90 rồi đúng không? Dạ không, 120 rồi anh. Là 120 hả? Ủa sao mới hôm qua nói anh mới 90 luôn? Dạ, Là thông tin mới nhất là 120 vé. 120 vé, giờ hết vé luôn. Dạ, hết chỗ rồi nên là... Dạ, vậy thôi xin lỗi quý bà con, quý khán giả. Nếu mà quý khán giả đăng ký sau thì quý khán giả vui lòng là chắc là ngồi ở dưới xem truyền hình trực tiếp, rồi lúc mà lên giúp chú thì cùng lên thôi đúng không? Thay phiên nhau lên thôi chứ sao giờ. Dạ. Thì thôi thì sau từ cái video này, từ cái giờ phút này trở đi thì ban tổ chức show diễn cuộc đời cũng vẫn xin tiếp tục nhận đăng ký, nhưng mà chắc là cũng xin thông tin với quý vị khán giả trước là quý vị khán giả đến sau á thì vui lòng là chúng ta ngồi ở bên dưới và mình sẽ ráng làm cái màn hình lớn để bà con xem chú Hai biểu diễn âm thanh đầy đủ, rồi cũng có khi là thay phiên nhau lên xuống. Với lại thật ra mình phát vé ra như vậy thôi chứ cũng chưa biết là bà con có tới đông đủ hay không, không mất sự cua. Dạ. Rồi thì cũng không nghĩ là mới vừa phát động mà bà con đăng ký đông như vậy luôn, mà có những người trên Sài Gòn xuống nữa luôn. Dạ đúng rồi, có một số anh chị là ở Mỹ Tho qua, rồi ở đâu này, hình như ở Vĩnh Long nữa. Dạ. Ra Sài Gòn xuống. Sài Gòn là họ tiện đường họ xuống. Như chị Bẩn Thanh. Chị Bẩn Thanh có đi không? Dạ có, chị Bẩn Thanh có đi. Quá dữ rồi. Dạ, anh cái này em mới in ra là giờ được 72. Cái gì? Dạ, 72 triệu. 72 triệu hả? Dạ. Qua mới báo anh có chưa tới 20 mà hôm nay là 72 rồi. Dạ. Ôi. Thôi chắc tranh thủ đọc luôn đây. Cảm ơn quý khán giả, quý mạnh thường quân trước nha. Dạ đầu tiên xin được cảm ơn chú BH là một mạnh thường quân giấu tên, nó đồng hành từ tiếng Rao tới giờ là 5 triệu. Cô Liên bạn bà ngoại được 1 triệu. Anh Richardson Vũ, anh này cũng thường xuyên luôn, 2 triệu. Anh Tùng Nguyễn ở nước ngoài là 3 triệu. Chị Trần Thị Huyền 863.300 đồng. Một mạnh thường quân bên chỗ anh Khương Dừa 1 triệu. Cô Diệu Mỹ 3 triệu. Thiên Hạnh Phúc Phát Ngọc Kim Quỳnh 1 triệu. Trương Mỹ Vân 300. Có người 200 giấu tên. Bé Diệu Tâm Kali 1 triệu. Hoàng Đinh Ngọc 4 triệu 620 ngàn. Một mạnh thường quân giấu tên 2 triệu. Anh 340 ngàn, không biết anh nào luôn. Thôn nữ Cà Mau, bạn này cũng đều đặn lắm rồi mà, biết gì dễ thương, 200 ngàn. Rồi một mạnh thường quân giấu tên 300 ngàn á, chứ không phải 300 triệu nha bà con. Hải sản Cổ Ký Đà Nẵng 500 ngàn. Phạm Thị Ánh 200 ngàn. Chị Phương Nguyễn 1 triệu 140 ngàn 450 đồng. Rồi chị Thanh 1 triệu 26 ngàn 450 đồng. Rồi các mạnh thường quân 200 ngàn, 300 ngàn.
500.000 dấu tên. Chị Tuyết quận 10 500.000, chị Kim Tuyến 50.000. Dễ thương, nó nắm vô ngàn cũng gửi. Dạ. Bao nhiêu cũng quý hết, là con đó là cái tấm lòng. Đó, nhiều khi mình tích tiểu thành đa, đó, tích tiểu thành đại. Rồi một chị Mạnh Thường Quân ở nước ngoài 3 triệu đồng cũng dấu tên luôn. Nguyễn Thị Ngọc Tuyền 100.000, 200.000 cũng dấu tên. Châu Tần 500.000, Thiên Hạnh Phúc Phát Ngọc Kim Quỳnh 1 triệu. Ồ, cái nhóm này chắc 7 người. Rồi ông bà Trương Cơ và Nguyễn Thị Năm, ông bà Trương Cơ và Nguyễn Thị Năm là 10 triệu. Oh, wow. Dạ, cảm ơn, con xin cảm ơn chú Cơ và cô Năm là đã đồng hành với Tiếng Rao từ Tiếng Rao 4.0 tới giờ, và lần nào cô đồng hành rất là đều đặn, và số tiền khá lớn nha bà con, 10 triệu lần. Rồi Nguyễn Quang Minh 200.000, anh Phước Nguyễn 569.000, chị Winnie 2.390.000 061 đồng, Ái Cà Mau 200.000, và Mạnh Thường Quân dấu tên 1.140.700 đồng, Cà Rốt 400.000. Ôi, 51 người đóng góp. Anh Thịnh Lê 2 triệu, anh Lê Minh Triết 2 triệu, 100.000, 300.000 là ngày 2 tháng 12 là của Mạnh Thường Quân dấu tên. Rồi 1.139.000 cũng Mạnh Thường Quân dấu tên. Chú Nguyễn Văn Tân là 5 triệu đồng. Là chú này hôm qua em có kể anh là chú muốn có nguyện vọng muốn mua chiếc giường cho hai ông bà. Dạ. Chú Tân muốn mình mua chiếc giường hả? Dạ đúng rồi, chú nói chú gửi 5 triệu nhờ mình đi kiếm mua hộ chú chiếc giường. Dạ thì chú anh Tân, chú Nguyễn Văn Tân có gửi 5 triệu, nhưng mà xin chào chú Nguyễn Văn Tân, nếu như mà chú có cái gợi ý của chú cũng rất là hay. Bởi vì trong cái show diễn cuộc đời thì Coleman sẽ có một cái món quà tặng cho nhân vật. Ví dụ như là với chú Hai Liêm thì mình sẽ có một món quà tặng cho chú theo lời yêu cầu, cái lời yêu cầu của chú. Ví dụ chú thích, thường thì những cái người này họ thích là những cái nhạc cụ nè, người đàn thì thích một cây đàn chắc chắn, người hát thì sẽ thích một cái gì đó, một dàn âm thanh hay gì đó, hoặc là thì mình sẽ có một cái món quà tặng, và cái món quà tặng này mình nghĩ là nó mới là cái mang cái ý nghĩa tinh thần lớn hơn. Cảm ơn anh Tân đã gợi ý một chiếc giường. Thì cũng xin thưa với anh là 5 triệu này mình xin góp vào tiền mặt này để gửi cho chú luôn, để giúp đỡ chú xóa nợ. Còn lại ban tổ chức mình sẽ bỏ tiền ra để mua một chiếc giường đó. Rồi, cảm ơn anh Tân nha. Thắng Huỳnh Oregon USA 1.140.450 đồng. Chị Lý Mỹ Anh Oregon USA cũng 1.140.450 đồng. Huy Liêu và Lý Tiểu Anh cũng 1.140.450 đồng. Cảm ơn Danny Tao và Xuân Lâm Maryland USA 2.280.900 đồng. Cảm ơn anh Mark Lưu và Cẩm Tú Oregon USA 2.280.900 đồng. Cảm ơn bạn Steve Lưu California 1.140.450 đồng. Rồi cảm ơn Julie Lê là 100 đô. Dạ. Và kính thưa quý vị các bạn, đây là danh sách của 51 Mạnh Thường Quân. Trời ơi, mình không tin mới ngồi đăng. Anh mới nói mới được 20 người mà chưa được 20 triệu, chưa anh nói mới chưa được 20 triệu nữa. Vậy tổng cộng cho tới giờ phút này, vào lúc 7 giờ rưỡi sáng ngày 4 tháng 12 năm 2020, tổng cộng của số tiền Mạnh Thường Quân gửi về. Ủa, Khương Dừa có góp hả? Dạ, anh Khương Dừa chưa. Chưa hả? Dạ. Check lại Khương Dừa. là chưa có cái số tiền của ban tổ chức là 5 triệu nè. Dạ. Chưa, Khương Dừa như cũng có bữa có hứa là 5 triệu nữa. Thì chưa có hai cái khoản đó đã có 72.102.561 đồng rồi thưa quý khán giả. Vậy như vậy là như là cô chú coi như sắp sửa được xóa nợ đúng không? Bữa cô chú nói khoảng 70 triệu thì ở đây đã có 72 triệu. Đó. Đã có trên 72 triệu rồi, chưa kể hai phần là cái phần của mình 5 triệu, phần của Khương Dừa 10 triệu nữa, có khi là tới 8 mấy triệu luôn. Mà khi sau cái video này rồi từ giờ tới cái ngày biểu diễn của chú thì có thể chắc chắn sẽ nhận thêm. Đó, rất là vui luôn. Ngay tập đầu tiên rút kinh nghiệm từ cái tập đầu tiên của Tiếng Rao 4.0 thì hy vọng rằng tập show diễn cuộc đời đầu tiên này sẽ nhận được sự đồng hành, ủng hộ, yêu thương của quý khán giả gần xa, trong nước cũng như ngoài nước. Và thật sự là rất là cảm kích cái tấm lòng của các bà con kiều bào mình ở nước ngoài luôn luôn hướng về quê hương. Cảm ơn tất cả quý khán giả. Rồi, một lần nữa xin được thông báo với quý khán giả là vào lúc 19 giờ tối ngày Chủ nhật này,
ngày 6 tháng 12 năm 2020 thì chương trình Show diễn cuộc đời sẽ chính thức được ghi hình tại du thuyền Vạn Phát ở bến phà Cồn Khương, Cần Thơ. Mong quý vị và các bạn đón theo dõi, có livestream nha, có livestream luôn. Dạ, xin mong quý vị và các bạn đón theo dõi và tiếp tục đồng hành, ủng hộ cho Show diễn cuộc đời, ủng hộ cho Colorman và đặc biệt là ủng hộ cho nhân vật đáng yêu của chúng ta, đó là chú Hai Liêm The Thầu ở Cần Thơ. Một lần, một cái show, một cái chương trình mà chú sẽ là kỷ niệm đẹp đẽ nhất của chú trong cuộc đời của chú. Xin chào tạm biệt quý khán giả, cảm ơn Nga Sò Chua. Rồi tiếp tục nhận đơn. Quý bà con cô bác tiếp tục để đóng góp cho cái chương trình Show diễn cuộc đời và các nhân vật của chúng ta đó, thì quý bà con cô bác vui lòng liên hệ với bạn Nga Sò Chua, số điện thoại 0936 842 505, 0936 842 505, đó là số điện thoại của Nga Sò Chua, hoặc có thể inbox cái fanpage của Nga Sò Chua, chính chủ Nga Sò Chua nha. Hoặc là kẹt quá thì bà con có thể nhắn tin Colorman chuyển qua cho Nga Sò Chua. Dạ, xin chào tạm biệt quý khán giả. Một buổi sáng nhận tin vui rồi.